Bao giờ cô mới biết đi làm? Từ từ gọi gì? Gọi gì từ từ? Ý là làm công ty cơ mà. Đi sao? Đi làm nửa tháng cơ mà để đi nghỉ việc cơ mà. À không. Được rồi. Đó. Không đi nữa. Thì ông kéo xếp, việc xếp, nằm xuống. Việc của ông kéo, không có kéo đi. Ông dễ vô, tí nữa thì không điều đúng, nó không mời ngồi. Ui đặt, ta nát lắm rồi kìa. Ta cũng... nhậu nữa. À, ý là đây cả hai loại gì? Ta nát này. Ý là hai loại này là loại xịn đúng không? Ăn đấy anh nhá, hôm qua có, hôm qua về ăn. Tèo hôm nay còn 5 con mà nó đòi mang hẳn lên nhà bà để tối nhá, không cần tối rồi. Phải sẵn mang cái bỏ bát. Nó bảo phải mang cá đi cho con. Con chỉ thích ăn cá thôi, không ăn thịt. Cô mẹ đang mua thịt quá rồi nhỏ, không ăn thịt. Thịt ngày nào cho ăn thịt, lấy cho cái kia ướt này. Ướt là sạch không sạch. Ôi, chết bỏ. Đoạn này có vẻ kiếm thấy cái cấm được hơn. Cái tôm này thì thì bán thì được làm sao chị? Hả? Tôm này bán thì được làm sao? Cắt 11. Tôm này mới được 11 hả? Bé hơn cũng có 11. À. 1.000 lạng. Tôm nước. Nó cắt luôn đấy ạ. Con có cái lịch nào nhỉ? Lịch nữa hả? Không có đâu em ơi. Anh kia ok mà. Đoạn này tôm này. Yeah. Nang này. Đấy nó kia. Dạ. Đúng nhá. Nhậu sẵn cái nhậu về để rang cho nó tẹo. Tối mai không đi mà ăn cái cá này. Nào này, nát ăn nát hoa. Hoa hôm qua được 4 con mang về rang cơ, tụi nó trứng đi. Một con cua lúc nãy ở đây một con bắt này để nó cắn vào xong nào này. Ồ, đoạn này được lại tôm ok nhỉ. Toàn tôm luôn, toàn tôm rã luôn đấy. Được có 4 con cua nữa nhỉ. Chưa được con nào nó bự một tí nó hào hứng. Cá. Ừ. Cũng nghịch thôi. Cá cũng ngon. Cái được 2.000 bạc. Hả? Cái này rộng cái đôi nha. Ok ok. Đấy mình đặt ngay chỗ ngồi đấy. Chỗ đấy, chỗ chân đấy. Quay xuôi đi. Ồ, lại được con nác rồi. Chưa. 25 cũng đắng luôn. Ừ. Rồi rồi ok ok anh sẽ đi. Rồi cho lên đoạn này ở dính bùn nhiều hết nhỉ? Ừ, dạ. Dạ.
ngồi thế này cũng chắc luôn rồi. Và đánh qua lỗ thủng ấy. Vậy thế nó phức tạp như thế nào nhỉ? Cái này nó còn rộng đấy mà trên kia nó cứ rộng nữa kìa. Cái này nó đang còn thoáng. Rộng được nhiều càng ngon đúng không? Càng rộng càng cua ca. Cá bống cua ca. Đây, chưa phải chỗ ấy cho nó. Chỗ chân dưới đấy. Đấy, đúng rồi. Cá bống cua ca. Nào. Nào. Bị vướng mất giọt toàn nước vào camera này.